Siêu thị. Em ơi, hay là mình đổ hộp này của mình với hộp kia của họ? Okay. Đây là xếp hàng. Siêu thị rất là vắng luôn á. À đây, mình sẽ mua cái này. What? Nope. Sparkling water. Where are you? Anh mua gì vậy? Anh mua gì vậy? Mua gì vậy? Mua gì hả? Mua ghé liền. Organic. Ok. 2 cái Trời luôn. ơi, sao 2 cái lận? Và em ơi, anh mua sập tiệm bọn Starbucks rồi em ơi. Thôi không ăn cái vị đó đâu. Chua lắm. Yes. Toilet paper. Biết. Đây. Xếp hàng là phải đứng ở trong cái cục xanh xanh này. Xanh xanh rồi. Cách xa 2 mét. Này chắc 1,5 mét chứ 2 mét. Rất là nhiều toilet paper. Toilet paper. Đây cũng là toilet paper. The moving toilet paper.